Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái video clip giới thiệu với anh em về đội hình và tư vấn cho anh em về một số cái đội hình mà có lẽ là chúng ta nên chơi. Đó, bởi vì là dạo gần đây là có rất nhiều anh em mới đã tiếp cận được đến trò chơi này và chúng ta đặt được rất nhiều câu hỏi ở trên diễn đàn, và mình thông qua cái clip này thì hy vọng anh em sẽ gỡ gạc được một chút phần nào về cái kiến thức về cái game này. Ok. Thì cái bài ngày hôm nay của mình có tựa đề là xây dựng đội hình cho người mới chơi nhé. Và cụ thể ở đây mình đề cập đến bản 4.22 đó. Và có lẽ là sau này mà nó ra bản 5 chấm rồi 6 chấm 7 chấm thì có lẽ là anh em cũng có thể tham khảo cái bài này ở mức độ tham khảo thôi. Mình hy vọng là lúc đó thì anh em đã có cái kinh nghiệm chơi hơn rất nhiều. Còn hiện tại thì những anh em mới chơi thì chúng ta không có được nhiều kinh nghiệm thì chúng ta thường lên diễn đàn chúng ta hỏi, đúng không? Chúng ta hỏi là tư vấn đội hình như thế nào và tôi lên chơi con nào, và nhận được rất nhiều câu hỏi trên diễn đàn, ví dụ như là con tăng này có chơi được không, rồi đội hình chơi như thế nào, rồi lên ghép xe nào, rồi chơi con nào, vân vân, rất nhiều các câu hỏi. Cái này thì mình cũng đã có một cái thời gian mình theo dõi ở trong group là trước khi cái trò chơi nó bị ngắt kết nối ở store của Việt Nam, thì rất nhiều câu hỏi như thế này đã diễn ra trong cái group. Và hiện tại là bây giờ game comeback lại Việt Nam và chúng ta lại thấy một cái mô típ như này, thì mình mong muốn là cái clip mà mình ra đây anh em cố gắng là theo dõi và thấm nhé. Rồi thì khi mà anh em hỏi như vậy thì chúng ta lên diễn đàn chúng ta hỏi thì sẽ có rất nhiều các cái lời tư vấn, rồi rất nhiều các comment, rồi bình luận, rồi là đưa ra những cái tư vấn mà đối với những người chơi mới như anh em thì chúng ta nó giống như là bị lạc vào một cái ma trận. Người thì bảo chơi SH, người thì bảo chơi MLH mà chiến, người thì bảo chơi BM, rồi người thì bảo chơi pháo, không biết lựa chọn như thế nào. Và lúc đó thì anh em sẽ gặp một cái tình trạng là hỏi xong rồi nhưng mà cũng như là không hỏi, bởi vì là kết quả là mình cũng chả biết là mình phải chơi con gì, đúng không? Mỗi người một phách và mỗi thầy nắm thầy thì nhiều ma mà, đúng không? Các cụ vẫn nói rồi, nắm thầy nhiều ma. Do đó là khi hỏi xong thì chúng ta lại cũng chả biết là mình phải chơi cái gì, đúng không? Bởi vì sao? Bởi vì là khi mà anh em hỏi như vậy thì người ta chỉ tư vấn ở cái góc độ là người chơi đã chơi đến cái phần late game và người ta đưa ra như thế. Và cái thứ hai là người ta chơi theo phong cách của người ta, chứ nó chứ người ta không chơi theo phong cách của bạn. Do đó là cái việc người ta đưa ra lời khuyên như vậy thì chỉ dựa trên cái góc nhìn của người ta thôi, còn góc nhìn của bạn nó sẽ khác, đúng không? Tại sao mình lại nói như vậy thì anh em có thể theo dõi tiếp ở đây. Ở đây mình đưa ra một cái bảng, một cái ảnh để thống kê tất cả các đơn vị liên quan đến Webpass, và anh em dựa vào đây để chúng ta có thể cân nhắc và chúng ta định hướng cho sau này và dễ dàng theo dõi cái video clip này hơn. Thì mình hiện tại ở đây mình phân ra 5 cái rank 1, rank 2, rank 3, rank 4, rank 5 là dựa trên tất cả những cái lời tư vấn của tất cả mọi người. Hầu hết ai cũng tư vấn như thế, thì mình lấy cái base cơ bản là 5 sao để anh em dễ nhìn và dễ hình dung đối với người chơi mới mà. Đó. Thế thì khi mà anh em đặt câu hỏi, mọi người đều muốn anh em là phải có một cái con SH, đúng không? Là cái con của sư đoàn tiên phong. Đấy, đầu tiên này, hoặc là khuyến cáo anh em chơi pháo của hai phe xanh phe đỏ. Đấy, hoặc là chơi M hoặc là chơi L. Đấy, là rank 1 là tất cả mọi người hầu như thế này. Rank 2 là nó sẽ có một vài tình huống là khuyến khích anh em chơi máy bay, một là máy bay ném bom, hai là máy bay tiêm kích, hoặc là chơi BM. Rank thứ 3 là một vài số ít người chơi khuyến cáo anh em chơi máy bay ném bom, hoặc là chơi H, hoặc là chơi diệt tăng. Đấy, và đại đa số là không thấy ai đề cập đến diệt tăng, hoặc là đặc biệt là đề cập đến bộ binh. Đó, đây là một cái sai lầm rất lớn của những cái người đi hỏi và những cái người trả lời, những cái người định hướng cho anh em ấy. Đấy, người ta cũng có ý tốt thôi, nhưng có lẽ là người ta đã bỏ qua một cái điểm rất cố hữu đối với người chơi mới. Đấy là bỏ qua bộ binh. Những người chơi mới chúng ta thường có xu hướng chúng ta bỏ qua bộ binh, dẫn đến là chúng ta gặp khó khăn trong quá trình chúng ta chơi. Thì tại sao lại như vậy? Thì có lẽ là mình sẽ để cái phần này đến cái lửa cuối của clip thì anh em sẽ hiểu tại sao lại bị bỏ qua bộ binh. Đó, bộ binh tại sao lại không chơi, và rất nhiều người chơi lại không tư vấn về cái này, và tại sao mình lại nói là sai lầm. Đó,
Ok, tuy nhiên là trước khi đi đến cái phần đó thì có lẽ là mình tập trung hướng dẫn định hướng anh em lựa chọn một cái đội hình làm sao nó phù hợp, đúng không ạ? Thế thì dựa vào cái rank này thì anh em cũng có thể định hướng được là đến cái tương lai, đến cái phần cuối cùng của trò chơi thì anh em sẽ có đội hình như thế nào rồi, đúng không? Nhưng mà để đạt được điều đó thì chúng ta cần phải làm rất nhiều thứ, trong đó những cái quan trọng nhất đấy là cái phần thẻ phe. Đó, cái phần thẻ của anh em ấy, việc anh em chọn phe nào, chúng ta có 3 phe: phe xanh, phe đỏ và phe xám. Anh em mình gọi như thế để cho nó dễ. Thì chúng ta lựa chọn cái phe nào để chúng ta target. Đấy. Từ cái việc lựa chọn phe này thì anh em sẽ có các cái phôi, các cái thẻ và các đơn vị để chúng ta có thể triển khai lên cấp cao hơn. Điển hình như anh em đang nhìn thấy ở trên slide, chúng ta có cái thẻ phe, chúng ta xăm vào phe đỏ, đúng không? Và người chơi này nhận được 4 cái con 5 sao. Và 4 con 5 sao này mình gọi là những cái phôi để sau này mình có thể ghép lên xe cao hơn. Ok. Đó. Cái thứ hai là khi chúng ta đã xác định được phe chúng ta chơi thì chúng ta sẽ có cái phần nghiên cứu công nghệ. Đấy. Đặc biệt đối với những người chơi mới, những người chơi mà mới tiếp cận đến trò chơi, đấy, thì cái phần nghiên cứu công nghệ này cực kỳ quan trọng, và mình phải nhấn mạnh cực kỳ quan trọng. Tuy nhiên là do anh em cày chay hoặc là do anh em nạp ít thì cái tài nguyên và những cái tăng tốc của chúng ta không có đủ nhiều để chúng ta nghiên cứu tất cả các công nghệ. Do đó là chúng ta phải dồn vào một cái nhánh công nghệ nhất định thôi. Mà đã dồn vào như vậy thì chúng ta phải xác định là chúng ta chơi phe nào. Đấy, chơi những con xe của phe nào. Đấy, thì mình sẽ phải dồn vào phe đó nhiều hơn, nghiên cứu về phe đấy nhiều hơn. Thì mình hiện tại đã có 2 cái video clip liên quan đến cái phần công nghệ của bản 2.0 và của bản 3.0. Anh em cũng có thể tham khảo lại 2 cái clip này nhé, về các phe khác nhau và thứ tự nâng cấp công nghệ làm sao cho nó tối ưu nhé. Đấy là cái phần công nghệ. Cái thứ hai là cái việc lựa chọn một đơn vị. Anh em phải hình dung là mình lên diễn đàn mình hỏi, nhưng mà mình phải cân nhắc việc lựa chọn một đơn vị sau này sẽ quyết định bởi cái yếu tố là đồ đạc của đơn vị đó. Còn hầu như đơn vị nào của phe nào nó cũng có điểm mạnh và điểm yếu. Anh em hình dung nhé, cùng là xe tăng hạng trung nó đều có mạnh yếu như nhau. Đấy, nó chỉ chênh nhau một chút xíu thôi. Hoặc là cùng là xe tăng hạng nặng, hoặc là cùng là pháo. Đó, nó chỉ chênh nhau một chút thôi. Và điểm khác biệt lớn nhất đấy chính là liên quan đến đồ đạc. Đấy. Chúng ta chơi một cái con xe tăng hạng trung của Liên Xô, chúng ta lên diễn đàn anh em tư vấn là lên chơi mờ xô mờ đỏ, chúng ta cũng chảy cối chúng ta chơi mờ xô mờ đỏ, nhưng sau đó là chúng ta không có đồ, chúng ta dắt ra đồng đánh nhau, chúng ta lại cho rằng mẹ dắt ra đồng đánh nhau đánh thấy yếu thế này mà anh em lại bảo là nó khỏe là như thế nào, đúng không? Đấy thì đấy chính là cái sai lầm. Thì chúng ta lựa chọn đơn vị nào nó cũng thế thôi, mình nhắc lại đơn vị nào nó cũng thế. Xe tăng hạng trung của 3 phe nó đều như nhau. Tại sao mình lại nói đều như nhau là bởi vì ở bản 4.22 hiện tại là nó đã có một cái tính năng gọi là tác chiến, điểm tác chiến. Và cái game này nó là game đồng đội. Anh em đánh nhau thì chúng ta cần phải có đồng đội. Và đã có đồng đội thì chúng ta sẽ có các tập đoàn quân. Có các tập đoàn quân thì sẽ có các điểm tác chiến cộng vào cho tập đoàn quân đó để nó xô đi bù lại những cái nhược điểm của một con đơn vị. Ví dụ như anh em bảo rằng là chơi xe tăng hạng trung của phe Mỹ thì máu nó dấy, nhưng mình có tập đoàn quân, mình đi chung một tập đoàn quân 15 con thì nó sẽ hỗ trợ nhau xô đi bù lại, thì cái độ nhược điểm của con này nó lại thành điểm mạnh của con kia và nó hỗ trợ cho nhau. Như vậy thì mình chơi phe nào nó cũng thế thôi. Và cuối cùng, suy cho cùng đến cuối cùng của trò chơi là các bạn cần phải phấn đấu được cái đồ đạc, đúng không? Đồ đạc ở đây này. Đấy, thì cái đồ đạc này nó sẽ quyết định đến được việc là anh em chọn phe nào, chọn con nào. Đấy, chứ còn anh em mới ban đầu chơi thì cái việc chọn như thế nó mang tính tương đối và nó ở giai đoạn đầu thôi, thì mình sẽ hướng dẫn ở cái phần sau của clip nhé. Thì đây là cái mà mình mong muốn anh em thay đổi tư duy. Đối với người mới chúng ta cần phải thay đổi tư duy như thế này, là đồ đạc. Chúng ta build xe thì chúng ta phải build theo đồ chúng ta mở ra không phải lúc nào chúng ta cũng có đó nhá. Thì nó có 3 loại đồ vàng. Đấy, vàng ở đây chúng ta khi chúng ta mở ra nó sẽ có xác suất hên xui là vàng cộng và vàng công cộng. Thì cái đồ vàng của chúng ta là cái đồ mà anh em nhìn thấy là cái viền của nó màu vàng. Đấy, đây là đồ vàng. Đấy, nhá. Còn đồ vàng cộng thì là nó sẽ có cái vát ở góc dưới bên trái. Anh em nhìn góc dưới bên trái đấy là đồ vàng cộng. Còn đồ cao cấp nhất trong trò chơi, đấy là đồ vàng cộng cộng. Đấy, đây là những đồ vàng cộng cộng. Anh em nhìn là nó có 2 cái tam giác ở 2 góc. Và mục tiêu của anh em là phải sở hữu được các đồ vàng này.
Đấy. Như cái đồ vàng ở đầu tiên anh em nhìn thấy là nó có biểu tượng cây súng và có cái nền. Đây là đồ vàng dành riêng cho một đơn vị của xe Sư đoàn Tiên Phong. Đấy. Thì khi anh em mở ra được cái đồ vàng như thế này thì mình sẽ tập trung nâng vào cái xe của Sư đoàn Tiên Phong. Ví dụ đây là súng của con xe tăng hạng trung chẳng hạn, thì khi đó anh em cứ mạnh dạn anh em lên con xe hạng trung của Sư đoàn Tiên Phong của phe xám, phe Đức, đúng không? Lên 7.2 thoải mái. Ok, tương tự như vậy là đồ vàng của phe nào thì chúng ta sẽ cố gắng rút xe của phe đó, tức là mình tập trung vào phe đó. Ok, đấy thì cái quan trọng nhất ở đây phải là đồ, bạn có bao nhiêu đồ, bạn có đồ thế nào. Và mình phải khẳng định lại một câu nữa là cái đồ vàng cộng cộng này rất quan trọng. Còn anh em mới chỉ có đồ vàng không ăn thua, đồ vàng cộng cũng vậy thôi. Các xe đồ vàng cộng nó yếu như nhau cả, dắt ra đồng cũng đấm nó cũng không ra gì đâu. Đấy, và anh em sẽ lại chán bởi vì tại sao mình deal nó chưa đến. Ok. Rồi cái thứ hai mà rất nhiều người tư vấn bỏ qua cái điểm này, đây là cái màn hình mà đi chiến dịch. Đấy. Thì tại sao mình lại nói là rất nhiều người bỏ qua? Bởi vì anh em bỏ qua cái con bộ binh. Hiện tại là tất cả, hầu hết rất nhiều những người chơi mà đang tư vấn cho anh em là họ đã qua cái màn chiến dịch. Và cái chiến dịch bây giờ nó lại khác so với cái chiến dịch mà cái thời họ đã qua. Anh em hình dung ạ. Đấy, và chiến dịch bây giờ nó rất khó, mình phải hình dung nó rất khó đi. Đấy, mà nếu như không có bộ binh, không có một đơn vị bộ binh khỏe thì cái việc mà đi chiến dịch nó sẽ rất khó. Và anh em sẽ bị thọt cái phần chiến dịch. Đấy, chiến dịch là một màn chơi và bắt buộc tất cả anh em đã là cày chay thì chúng ta phải mắc cái chiến dịch này nhiều nhất có thể. Đấy, ở điểm cao nhất có thể. Tại sao? Là bởi vì nó sẽ cho cái này. Đấy, các cái màn chiến dịch sau khi anh em đánh xong thì nó sẽ cho cái hiệu suất phần thưởng theo giờ. Đây là cái phần mà anh em thu được free, mỗi giờ anh em thu được cái này. Đấy, cho nên là cái bản đồ chiến dịch anh em đi càng sớm và đi càng cao thì cái số điểm này nó sẽ cho càng nhiều. Và nó đã cho càng nhiều thì chúng ta có thể có cơ hội mua được đồ ở trong cái cửa hàng lục quân và cửa hàng không quân rất sớm và rất nhiều các phần thưởng có giá trị. Đấy, cho nên cái việc mà đi chiến dịch mình phải khuyến cáo anh em là chúng ta đã cày chay phải chăm chút vào cái màn chiến dịch này này. Đấy, đây là cái sinh giá trị này. Chúng ta càng đi sớm được bao nhiêu thì chúng ta càng có lợi bấy nhiêu. Thế cho nên là rất nhiều người chơi mà đang tư vấn cho anh em newbie ở trên group ấy, thì thông thường họ tư vấn theo cái góc nhìn của họ là vì vậy. Họ tư vấn theo góc nhìn của họ và phong cách chơi của họ, đồng thời là ở server của họ tư vấn như vậy. Nhưng server của anh em khác, meta tại thời điểm đầu có thể nó đã thay đổi, đúng không? Và cái quan trọng nhất đối với người chơi ban đầu đấy là phần chơi chiến dịch. Đấy, do đó cái khi mà chúng ta xây dựng đội hình thì chúng ta cần phải có lộ trình là vì vậy nhá. Lộ trình ở đây là nếu như mà đã tư vấn thì chúng ta cần phải tư vấn có tâm, là phải chia theo giai đoạn, hiểu không ạ? Anh em phải chia theo giai đoạn, còn anh em cứ lấy cái đội hình late game ra để đưa cho người ta chơi thì cực kỳ là khó, và sau này họ sẽ không thể hoàn thành được cái phần chiến dịch, dẫn đến họ bị thọt. Mà họ đã thọt sau đó họ lại chán, và họ chán thì họ sẽ làm gì rồi đấy thì anh em biết rồi đấy, đúng không? Đây, họ chán thì họ sẽ tìm xem là có nhóm ủ ác nào đó để cho mình đi cùng không, đấy, hoặc là phải bỏ ác. Bởi vì sao? Bởi vì càng thọt, càng chơi càng thọt, không thể phấn đấu được nữa. Đấy, cho nên là ở đây là mình có một cái video clip liên quan đến top 5 sai lầm phải trả giá bằng bỏ ác. Thì có lẽ là cái giá trị của V2.0 nó vẫn còn đến bản hiện tại. Anh em có thể search lại cái video clip này để mình tránh 5 cái sai lầm này ra nhá. Còn team ủ ác S37 thì vẫn có đấy, anh em có thể lên group tìm. Ok. Rồi, để tránh được cái trường hợp này thì có lẽ là mình sẽ chia cái giai đoạn build, xây dựng đội hình cho anh em để chúng ta dễ mường tượng và dễ hình dung. Đầu tiên là phần early game. Early game là giai đoạn đầu tiên anh em chơi ở phần City 1, thành phố cấp 1 và thành phố cấp 2. Đấy, thì trong giai đoạn đầu tiên này anh em đánh nhau cũng sẽ rất nhiều. Tuy nhiên cái mấu chốt của cái việc giai đoạn đầu này là anh em cần phải hoàn thành cái chiến dịch nhé. Anh em cần phải hoàn thành chiến dịch, bản đồ chiến dịch ấy, càng sớm càng tốt. Do đó là mình khuyến cáo anh em có một cái đơn vị SH, cái này là chuẩn bài rồi. SH bắt buộc là phải có, và một đơn vị bộ binh của một phe nhé. Và một đơn vị bộ binh của một phe. Mình để cái hình sao đây để anh em biết là chúng ta nâng cấp đến giai đoạn nào thì chúng ta sẽ hết cái early game. Đấy, hết cái early game. Còn chúng ta ở đây là ví dụ bộ binh có thể là 6.1, 1 sao vàng và 1 vạch.
Đấy, 2 sao vàng có nghĩa là 7.0. Thế thì cái đội hình mà ở early game của anh em thì nó sẽ không có nhiều đâu, mà chúng ta chỉ nên xoay quanh 5 cái con này thôi. Ở đầu game ấy là một là con SH, hai là hai con pháo của hai phe xanh và phe đỏ. Sau đó đến đơn vị thứ tư là một con bộ binh khỏe. Anh em cần phải đầu tư cho bộ binh cực khỏe để chúng ta dễ dàng clear chiến dịch. Và cái thứ năm là một con Pak, một con pháo của phe màu xám ấy. Đấy, thì con Pak này anh em có thể chỉ dừng lại ở 6.1 thôi là đủ rồi. Còn tất cả 4 con còn lại anh em cần phải lên 7.0. Ok. Đấy, và sau khi có được đội hình như này thì cố gắng đi cái bản đồ chiến dịch càng nhiều càng tốt, nha anh em nhé. Đấy. Rồi sau đó là đến cái phần mid game. Mid game ở đây thì mình bắt đầu sẽ có sự phân hóa về việc xây dựng đội hình, sẽ có phân hóa rất lớn, bởi vì là chúng ta sẽ có sẽ phải yêu cầu là 3 con 7 sao mới ghép được lên một con 2 sao và một vạch như thế này. Thế thì cái core mình phải xây dựng được cái core của mình. Đấy, core của mình là gì? Core ở đây có anh em có thể tham khảo cái core thứ nhất. Core đầu tiên là chúng ta luôn luôn phải có để chúng ta đi nốt cái phần màn chơi chiến dịch. Ví dụ như là map 10, map 11, map 12 thì chúng ta bắt buộc phải có một cái con SH, đúng không? Và 2 con pháo. Đấy, đây là một cái gọi là mình nghĩ rằng là bắt buộc anh em phải đạt được cái này. Đấy, sau đó là đến con bộ binh, chúng ta vẫn phải cần bộ binh. Thậm chí nhiều anh em cần phải có bộ binh 7.1, tức là 2 sao một vạch, bởi vì chúng ta tận dụng cái con bộ binh 7.0 là 2 sao ở phần early game. Sau đó là chúng ta phải nâng nốt nó lên 7.1, cho nên là mình để nó ra bên ngoài để anh em có thể tham khảo. Lên 7.1 cũng được, hoặc là để 7.0, nhưng mà kiểu gì thì kiểu bạn cũng sẽ phải lên 7.1 thôi. Đó. Đến cái phần core thứ hai, đến lúc mà anh em xây dựng được core thứ hai như này thì chúng ta sẽ có sự phân hóa rất lớn ở người chơi. Có người chơi thích các đơn vị xe chạy nhanh. Đấy, có người chơi thích tiêm kích, và có người chơi thích ném bom. Đấy, thì cái này phụ thuộc vào cái phong cách chơi của anh em và sở thích của anh em. Đấy, cho nên là bạn thích loại nào, bạn thích đua xe, đó, đua xe công thức 1, đấy, chạy nhanh như gió thì chúng ta có thể cân nhắc các con xe hạng trung hoặc là con xe hạng nhẹ. Đấy. Còn nếu như bạn thích bay lượn trên bầu trời thì chúng ta có thể tập trung vào fighter ở trong giai đoạn này là được rồi. Đấy. Hoặc là nếu như bạn thích ném bom thì chúng ta cũng có thể tập trung vào bomber. Đấy, bomber thì mình để cái hình ở đây là 7 sao là để anh em có cái hướng chúng ta tiếp cận đến nhá, hướng tiếp cận đến. Đấy. Sau khi mà hết cái đoạn mid game là thông thường là sẽ rơi vào khoảng cuối CT2 và đầu CT3. Đấy, hoặc thậm chí một số server sẽ phải đến cuối CT3 thì anh em mới đạt được cái này. Cuối CT3 nhé mới đạt được cái này. Đó. Rồi đến cái phần, trước khi đến cái phần tiếp theo thì việc mà chúng ta nâng cấp lên một đơn vị 7.2 là chúng ta cần phải xem xét thật kỹ. Đấy. Đây là các đơn vị 7.1, anh em nhìn đây là 7.1. 7.2 là mình phải chọn cái gì thì anh em cần phải cân nhắc rất kỹ. Phụ thuộc vào phong cách chơi là một, phụ thuộc vào đồ nó có đồ vàng cộng hay không. Đấy. Chứ nếu như mà anh em cứ nâng bừa lên và chúng ta không có đồ thì cái con xe của anh em nó sẽ rất là yếu. Đấy. Còn nếu như mà chúng ta đã không có đồ thì chúng ta cứ để nó ở 7.1 như này thôi, tức là 2 sao một vạch, chúng ta cứ để ở đấy thôi. Đây anh em gọi là phôi, đúng không? Chúng ta lưng được SH chúng ta để đó, chúng ta lưng được pháo chúng ta để đó, chúng ta lưng được xe tăng hạng trung chúng ta cũng để dạng là 7.1 thôi nhá. Hoặc là thậm chí cho anh em nhân lưng được máy bay chúng ta cũng chỉ để 7.1 thôi, để chúng ta tìm đồ vàng, tìm đồ vàng cộng này này. Khi nào có đồ vàng cộng thì chúng ta sẽ quyết định là lưng nó 7.2 sau, được chưa? Đấy, nhớ cho mình cái tiêu chí này. Rồi thì đến cái phần mà late game thì nó lại phân hóa cực kỳ mạnh hơn nữa, là bởi vì 7.2 chúng ta sẽ không thể khắc phục được hậu quả bởi vì việc anh em lên 7.2. Do đó là lên đến tầm này là người chơi sẽ phân hóa mạnh hơn nữa, là có những người chỉ thích chơi các đơn vị chạy nhanh. Đấy, bởi vì đến tầm late game này rồi là hầu như anh em đã cố gắng hoàn thành cái chương 12 trong cái phần chiến dịch. Đấy, và chúng ta hết phần chiến dịch. Mà khi đã hết phần chiến dịch thì anh em sẽ có freestyle để chúng ta build đội hình. Đấy, và đến lúc này thì sẽ có những người chỉ thích chơi xe chạy nhanh. Đấy, mình đã từng gặp rất nhiều người chọn là 3 con xe tăng hạng trung của 3 phe, không chơi pháo luôn. Đấy, bởi vì 3 con pháo này anh em mình, pháo 7.1 này nó sẽ được ghép thành một con xe 7.2.
bất kỳ nào đó. Đấy, thì nhiều người chơi chọn là 3 con xe hạng trung, thậm chí có người chơi chọn con xe hạng nhẹ. Đấy, con L Tăng lên 7.2 trước. Đấy, hoặc có những người thì chọn BM. Đấy, nhưng cũng có những người theo phong cách cổ điển, tức là cổ điển là những cái bản 1.0 rồi 2.0 rồi 3.0 ấy, là tôi thích chơi SH và pháo, thì anh em lại rút SH và pháo. Nhưng mà hiện tại là bản 3.0 chúng ta có máy bay, nhiều người chơi lại thích chơi máy bay. Các đơn vị khác chỉ là 7 rồi 7.1 thôi, còn riêng máy bay là cứ phải ngầu, anh ấy đầu tư vào tiêm kích 7.2 hoặc thậm chí là bomber 7.2 đi hành gà đó. Đấy, thì đến đây là hầu hết là đến cái phần tư vấn này là anh em đọc ở trên group là hầu hết mọi người đều tư vấn cái kiểu này. Đấy, nhưng đây là cái đội hình của late game. Đấy, late game. Còn trong quá trình mà trải nghiệm được đến late game hay không thì nó sinh ra cái thiên biến vạn hóa và muôn vàn hình trạng lắm. Do đó là chúng ta cần phải có một cái định hướng. Đấy, thế thì mình cũng đã có những cái bài viết ở trên trang web playwepass.wordpress.com liên quan đến phong cách chơi, cách chơi của từng đơn vị. Đó, thì anh em có thể lên chúng ta xem, chúng ta tham khảo xem mình thích cái phong cách nào, sau đó mình tập trung build theo cái phong cách đó. Còn nếu không thì chúng ta cứ chơi theo cái kiểu truyền thống là 1 SH cộng 2 pháo, đúng không? Và đơn vị thứ ba là một cái đơn vị chạy nhanh, đơn vị thứ tư là một cái máy bay. Đấy, chốt lại nó là như vậy, đúng không? Nhưng mà để đạt được đến cái cảnh giới cuối cùng như vậy thì chúng ta cần phải trải qua các cái bước này. Đấy, cái bước này đầu tiên ai chơi cũng phải như thế này. Đấy, sau đó là đến cái phần phân hóa về meta và cuối cùng mới đến là late game. Còn nếu như anh em nhảy cóc chơi ngay late game, nhiều người chơi luôn máy bay là chắc chắn thọt ngay rồi. Anh em mới ở City 1 mới nhà chính có 30 đến 31 đó, hoặc là 27 28 thì chơi máy bay có thể là hành gà thích, nhưng mà đến City 2 cái là anh em sẽ thấy sự vất vả ngay. Đấy, hoặc là nếu như anh em chơi xe tăng hạng nhẹ ngay từ giai đoạn đầu thì anh em sẽ bị thọt chiến dịch, anh em không đi được chiến dịch, mà đã không đi được chiến dịch thì chúng ta sẽ không có đồ. Đấy, thì mình cần phải cân nhắc một cái lối chơi. Còn nếu như anh em đã thích chơi hardcore, tức là thích chơi chế độ khó, tự làm khó cho game ấy, thì tùy anh em thôi, anh em build đội hình nào cũng được. Ok, còn nếu như chúng ta là một người mới trải nghiệm thì tốt nhất chọn cái con đường dễ mà đi đó. Rồi, còn cuối cùng thì có lẽ là chúc anh em chơi cái game vui vẻ, và mọi cái câu hỏi của anh em, những cái lời thắc mắc của anh em mà chưa được giải đáp thì anh em có thể tham gia vào cái server Discord của mình thông qua cái role fan zone đó, hoặc anh em có thể là để lại phần comment ở trong cái channel của mình. Và mình mong muốn anh em cố gắng là subscribe và bấm chuông hoặc là like share cái channel của mình để cho cái cộng đồng của Wepass nó được lan tỏa được nhiều hơn và được nhiều người biết đến hơn. Ok, liên minh của chúng ta sẽ mạnh mẽ hơn và người Việt của chúng ta sẽ có tiếng nói hơn ở trên cộng đồng thế giới. Ok, rồi có lẽ là cái clip của mình cũng đã dài thì mình xin phép tạm dừng tại đây. Nếu như anh em thấy hay thì xin anh em một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.